Xin chào mọi người nhé. Thì những đợt trước thì em có làm video clip giới thiệu về cái dòng súp đơn 50 hỏa tiễn bên em. Thì có anh khách hàng nhắn tin hỏi em là Vân ơi, sao em không làm cái video quay lại quá trình lắp ráp cái dòng súp đó cho anh xem. Thì tiện ngày hôm nay có một anh khách ở dưới Bình Phước lên lắp dàn âm thanh thì có sử dụng cặp súp này, thì em cũng quay lại cái video giới thiệu cho mọi người xem cái quá trình lắp ráp cái dòng súp đơn 50 hỏa tiễn bên em nhé. Có nghĩa là con về bây giờ tranh thủ về khóa rồi. Đây là cái mẫu vỏ thùng nhé, vỏ thùng súp đơn 50. Thì mẫu vỏ thùng này em sẽ ráp đây. Đây là ván ép này, rất là dày nhé mọi người. Sơn sần, chống nước, chống xước. Đây là lớp mốt bông tiêu âm này, rất là dày nhé. Đó. Cái chỗ này là cái lỗ để mọi người cắm dây chây cái chân chống loa vô đây này. Đây cái chỗ cạo thùng ở trong này. Thì cái chạm loa em vừa mới gắn này, cái dây nó ở dưới này. Rồi em sẽ cho cái bát xúc vô nhé, của bát xúc. Đây là của bát xúc hỏa tiễn nhé mọi người. Bát xúc hỏa tiễn từ 220 côn 110. Đối với dòng bát xúc này thì em cũng đã làm video quay test trước đó rồi, cho tiếng xúc ra rất là đực và đi rất là xa nhé. Bây giờ anh kỹ thuật đang tiến hành ráp cái củ bát xúc này vào trong cái thùng. Rồi bây giờ em sẽ cho cái mặt lưới vô nhé. Cuối cùng thì các anh kỹ thuật đã ráp xong cái súp đơn 50 hỏa tiễn này rồi. Thì bây giờ em sẽ kết hợp nó với hai cặp full mặc tin, và sau đó em sẽ test chất âm của nó cho mọi người nghe nhé. I don't know what you heard about me. Rồi nhá, bây giờ thì em sẽ tắt kênh 1 và kênh 2 đi để em sẽ thử tiếng xúc cho mọi người nghe nhé. Rồi em sẽ mở nhạc lên. Nhở cả full cả súp lên luôn. Video của em sẽ kết thúc tại đây nhé mọi người. Mọi người xem xong thì có cảm nhận gì về chất âm của dòng súp và dòng loa này thì hãy để lại nhận xét của mình ở phía bên dưới nhé.
Và mọi người cũng nhớ bấm nút đăng ký theo dõi kênh để không bỏ lỡ những sản phẩm mới của Thanh Huy nhé. Cảm ơn tất cả mọi người rất là nhiều.